siêu nhân, mang trên mình nhiệm vụ cao cả bảo vệ trái đất và người dân. Siêu nhân thì có nhiều loại, và loại nào thì cũng oai. Đó là siêu nhân rất đỏ này, nó là siêu nhân trên gió này, kia là siêu nhân ánh xanh này, đây là siêu nhân lé, siêu nhân què này. Anh em siêu nhân chúng ta đoàn kết không sợ bất kỳ một ai. Quần chip ngoài quần dài, xì tai không giống một ai. Mỗi người có một người tài, chiến đấu không sợ thất bại. Vì chúng ta bất bại, đánh nhau với quái vật thì không có gì phải ngại. Chỉ cần biến hình một cái thì làm sao phải sợ yêu quái, là làm cho đối thủ tê tái. Sau khi tập hợp đủ các thành viên, các anh em siêu nhân tập trung tại cây gia động, ngày đêm hăng say luyện võ, chờ ngày nhận nhiệm vụ mới. Em ngồi chơi còn số chậu để anh lo. Chưa đó chơi chưa? Ủa cũng thấy rồi, vui lắm. Thì chán lắm em. Lên lầu thì chọn vui mà. Bao vui luôn. Em đang nói chuyện với bạn trai mà. Trai mà. Back to life. I'm moving to the south. I'm quite terrified. Mày mốt quá, anh nấu giống em như vậy nè, mới ngon nè. Ý, sao Huynh tới vậy? Alo, biệt đội siêu nhân tập hợp. Báo cáo, biệt đội Kia có mặt. Con khỉ đầu vàng này ở đâu ra vậy? Dạ, em mới mua dây của thằng kia 2 chỉ. Ý, 2 chỉ là 14 chỉ của mày. Ê, tao thấy ngon rồi. Đợi ngoài ra. Ta mới ở thiên đình về. Hôm nay các bạn sẽ có cơ hội để thể hiện mình. Đây là sứ mệnh đầu tiên của các bạn. Các bạn cố lên. Nhiệm vụ của các bạn là đi lấy bảo vật bị đánh cắp để nhiệm. Chính lúc này con. Bự quá, ba cà con.
Khoan. Này đồ mượn, rách không có tiền đền. Cởi đi giùm đi, khổ lắm chú ơi. Thông cảm nha. Đồi lâm lá phiền. Lộn phiền hà quá. Quá. Cảm ơn nhiều. Tao thấy gì nó sai sai ấy mày. No comment. Dễ thương quá. Thằng nào mang cục nợ nó về đây vậy? Dạ em. Ai kêu mày đem về vậy? Dạ em vô chợ chỉ thấy mỗi cục nợ này nó xách về luôn. Thằng nào lại dỗ nó đi, nhức đầu quá. Con ơi, con đừng khóc nữa nha. Con thương con nha. Con hát con nghe nha. Ba là cây nến vàng, mẹ là cây nến xanh, cô là cây nến hồng, ba ngôi nến lung linh, trời ơi Destiny thắp sáng một gia đình. Chúa ơi, làm sao thì làm nha, nó mà khóc nữa con mang vô nhà đó. Bỏ đi, đi ngủ. Ê, nó mà khóc nữa là chúng mày khóc theo nó luôn. Tối nay lính mới nó no cho coi. Mày làm cách nào mà nó nín hay vậy? Yên tâm đi, có cách hết. Ui, mày không canh nó đó, lát nó khóc nữa sao? Yên tâm đi, ngủ tới sáng đi. Ừ.
ngủ được không con? Sao hôm nay mà con hốc hác quá vậy? Sao con dễ thương quá vậy con? Nhìn mà con thấy ghét quá à. Công nhận, con nít mới có mấy tháng mà lâu dài dễ sợ dài. Dễ thương dễ sợ luôn á. Ê, nó biết nói kìa. Ủa, con nói gì vậy con? Sữa, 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 sữa. Sữa cái đầu mày. Tao dụ dỗ 3 năm trời chưa có được. Mày mới vô đây có ngày, mày đặt ham hố. Ê đồ heo, xử lý nhóc này làm sao? Phiền quá. Tao nghe nói, bắt cóc con nít đi xa lắm đó mày. Có bao giờ thấy trong lòng chuyện hôm qua ta xem như không đã đi qua rồi, mà nhân gian này cho ta quá tay điên cuồng. Đừng vì phút bạc. Alo. Well, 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 well. Mày còn nhớ tao lại. Giọng nói này không lẽ ai vậy? Tao là bạn đây. Mày quên tao. Nhưng tao không bao giờ quên mối thù của tao với mày. Ngày mai 12 giờ gặp tao. Ai vậy? Bằng loại, kẻ thù không đội trời chung của ta. Nó hẹn ngày mai 12 giờ sẽ chiến đấu với nó. Một là sống, hai là chết. Mà ta sợ gì chứ? Trong tay ta bây giờ có cả một biệt đội siêu nhân huyền thoại. Ta còn sợ ai nữa, đúng không? Papa. Và rồi cái ngày định mệnh ấy cũng đã tới. Tao sẽ trả thù. Mày mãi mãi là thằng thua cuộc. Mày hiểu không? Only you can make others world seem right. Only you
Hai đội tập trung. Kính thưa quý vị, mùa xuân là một buổi thơ và sau một thời gian tìm hiểu thì chúng ta đã đến được với nhau. Mày nhắn không? Cái gì ngủ đi. Hai đội vào sân. Ghê mày. Dạ làm sao? Thấy cũng ngớ á. Về mẹ tao mày về đi. Về á. Về. Ở đây mất công hồi mang thẻo á. Ê ở yên đó. Tụi bay đi đá banh hay đi quý lộn vậy? Tao đi hết bây giờ. Còn mày nữa. Nhìn gì nhìn mày. Biết rồi. Ở chút rồi dao với kiếm. Khè ai mày? Áo đỏ, biểu, áo đỏ. Đồng phục mày đâu? Dạ, sáng em đi dội quá, đồ em chưa có giặt, anh thông cảm nha. Ra sân. Dạ thôi, em gửi 10.000 của cà phê, anh thông cảm nha. Lần sau là 20 nha mày. Ok, ok, mày tha cho mày đó. Muy buenos recuerdos de Buffon y muchos italianos. Es el estadio donde pasó el mundial. Más ni menos que ahí está en el banquillo el jugador que hoy dice, de los jugadores que dice hoy adiós a su equipo. Es Xavi Hernández, es completamente seguro. Ha anunciado ya su despedida, se marchará a Qatar después de haber recibido toda clase de muestras de cariño. Y esta valiente. Trời ơi, mấy bạn má tập trung vô. Ừ, biết rồi. Ê, dạ, biết rồi. Có chụp hình chung nữa. Ấy, à. Cho anh số điện thoại được không? Dạ em không có số điện thoại. Thôi mà cho anh đi. Dạ em nói thiệt mà em không có. Kiếm cho rồi nhé. Vô quá trời luôn. 1-0. Para el terreno de juego. Se haya aplastado la hierba y no tengan los jugadores la misma sensación que tenían cuando han estado calentando. Không được thất bại nha. Bạn yên tâm, để tôi. Không. Trời ơi, sao vậy? Mày coi à? Trọng tài đâu rồi? Cái thằng.
chúng ta đâu vậy? Đi, chúng ta kìa. Ơi, chúng ta, chúng ta, tụi nó chơi gian kìa, có được hả? Kệ nó đi. Ăn đứng vô mặt nó. Gian ơi. Cái gì đó mà. Giờ sao mày? Nhìn hết nổi rồi đó. Ra đi. Canh này để tao. Bị đổi xuống nhân. Biến hình. Biến kiếm mày đâu? Tao để quên ở nhà rồi. Vũ khí của tụi mày đây. Yeah. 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 Vô nè. Vô. Vô lên. Vô lên bạn. Vô. Ngồi ăn chơi kỳ quá. Dê. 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 Không nhậu nữa. Dê. Vô nào. Để cho tao ngủ. Dê. Siêu nhân, chúng ta lên mặt quần chiếc mặt quần dài. Siêu nhân,
ơi là trời. Vô Phương. Chuyện chiếu em. Sao sâu lên em. Có là gì buồn em không ạ? Anh thấy con chó. Yeah. Anh ổn mày không? Tí hà đi. I just wanna scream your name. Maybe just wanna see you going down. I just wanna scream your name. Maybe just wanna see you going down. I just wanna walk away, getting back to life. I'm moving to the south of my sacrifice. I just wanna scream your name. Maybe just wanna see you going down. I just wanna scream your name. Maybe just wanna see you going down. To the sky, I turn to feel that little tear. Now I'm grumpy, just don't wanna see. I try to stand up to push me down. There's a time to make my right. I jump back here, when you feel. Look in your eye and go mine. It's the time to run and fly. It's the time to scream and fight. It's the time to lay a shine. It's the time to raise the shine. Break it down, I break it down, I break it down. I just wanna scream your name. Maybe just wanna see you going down. I just wanna your name. Maybe just wanna see you going down. To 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 see you going down. Nói vậy tụi. Phải không? Hai ba rồi. Ba. Nè, ra đó, ra đó. Đó chưa? Đếm đi cô. Một, hai, cái gì vậy? Một, hai, ba. Đếm hoài. Đếm hoài. Một, ba. Ba chạy. Chạy. Mày điên hả mày? Nè. Em ăn. Yeah.